Bạn có bao giờ tự hỏi tại sao mình chạy bộ 5 cây số mỗi ngày, ăn ít hơn, ngủ đủ giấc mà vòng bụng vẫn chẳng hề thay đổi? Rất nhiều người nghĩ rằng chỉ cần tập thật nhiều, đổ thật nhiều mồ hôi thì mỡ sẽ tan ra. Nhưng khoa học đã chỉ ra rằng điều đó không hoàn toàn đúng. Một nghiên cứu công bố trên British Medical Journal (BMJ) năm 2014 cho thấy khi cơ thể thật sự đốt mỡ để tạo năng lượng, khoảng 84% khối lượng mỡ bị oxy hóa sẽ được thải ra ngoài qua hơi thở dưới dạng CO2, tức là phần carbon trong phân tử mỡ. Nói cách khác, bạn chỉ thở ra mỡ khi đang ở trạng thái tiêu hao năng lượng, tức là calo out phải lớn hơn calo in, chứ không phải khi ngồi yên và hít thở sâu. Nghe có vẻ lạ, nhưng đây là cơ chế hoàn toàn có thật và nó diễn ra trong cơ thể bạn từng phút từng giây. Cơ thể con người không thể khiến mỡ biến mất, nó chỉ có thể chuyển hóa mỡ thành năng lượng rồi thải sản phẩm cuối cùng ra ngoài. Và phần lớn những gì bạn gọi là mỡ biến mất thật ra, bạn đang thở nó ra. Khi bạn ăn một bữa cơm, mọi thứ bắt đầu từ hệ tiêu hóa. Thức ăn được nghiền, tiêu hóa và phân giải trong dạ dày, sau đó đi vào ruột non. Ở đây, tinh bột chuyển thành glucose, chất béo thành axit béo và protein thành axit amin. Những chất này được hấp thu vào máu và mang đến từng tế bào để tạo năng lượng. Nếu năng lượng bạn nạp vào vừa đủ, cơ thể sẽ sử dụng hết cho các hoạt động hàng ngày, đi lại, làm việc, suy nghĩ, hít thở, tiêu hóa. Nhưng nếu bạn nạp nhiều hơn mức tiêu hao, cơ thể sẽ cất phần thừa đó lại. Khi năng lượng dư thừa, insulin sẽ giúp đưa glucose và axit béo vào tế bào mỡ để tổng hợp thành triglyceride, chính là dạng năng lượng dự trữ dưới da mà ta gọi là mỡ. Các tế bào mỡ có thể phình to đáng kể và khi vượt giới hạn, cơ thể còn tạo thêm tế bào mỡ mới, khiến việc giảm mỡ sau này khó khăn hơn. Đó chính là lý do khiến vòng eo thon gọn dần biến mất theo thời gian. Khi bạn bắt đầu tập luyện hoặc giảm lượng calo nạp vào, cơ thể cần tìm nguồn năng lượng khác để bù đắp. Lúc này, các hormone như adrenaline và glucagon phát tín hiệu đến các tế bào mỡ, ra lệnh phân giải triglyceride thành axit béo tự do và glycerol. Axit béo được đưa đến ti thể, nhà máy năng lượng nằm trong mỗi tế bào cơ thể. Tại đây, một chuỗi phản ứng sinh hóa phức tạp gọi là beta oxidation diễn ra. Quá trình này đòi hỏi oxy và đây là chìa khóa quan trọng. Chính nhờ oxy, cơ thể mới có thể đốt cháy axit béo, tạo ra năng lượng cho tim, não, cơ bắp và các cơ quan khác. Khi mỡ bị đốt, nó không biến mất mà chuyển hóa thành năng lượng, carbon dioxide, CO2 và nước, 2O. Phần nước sẽ được thải ra ngoài qua nước tiểu và mồ hôi. Còn khối lượng mỡ bị oxy hóa, khoảng 84%, được thải ra dưới dạng CO2 qua hơi thở. Nói cách khác, mỗi khi bạn vận động và thở ra trong trạng thái tiêu hao năng lượng, bạn đang thải CO2, chính là sản phẩm cuối của quá trình đốt mỡ. Phần lớn mọi người đều tin rằng đổ mồ hôi càng nhiều, giảm mỡ càng nhanh. Sau một buổi chạy dài, bạn bước lên cân, thấy nhẹ hơn 1 đến 2 kg và nghĩ rằng mình vừa đốt được số mỡ đó. Nhưng chỉ cần uống lại vài ly nước, cân nặng lập tức trở về như cũ. Lý do rất đơn giản, mồ hôi chủ yếu là nước và muối khoáng, không phải là mỡ. Đổ mồ hôi chỉ giúp cơ thể điều hòa nhiệt độ khi vận động, không trực tiếp liên quan đến việc oxy hóa chất béo. Bạn có thể đổ cả lít mồ hôi mà không hề đốt được nhiều mỡ nếu cường độ tập không phù hợp hoặc thời gian chưa đủ để kích hoạt quá trình đốt mỡ bằng oxy. Thậm chí, một số người cố gắng mặc áo nylon, quấn chặt người khi tập để ra mồ hôi nhiều hơn, nhưng điều họ đạt được không phải là đốt mỡ, mà là mất nước tạm thời và nguy cơ kiệt sức, tụt huyết áp hoặc rối loạn điện giải. Vì vậy, đừng nhầm lẫn giữa đổ mồ hôi và đốt mỡ. Mồ hôi không phải dấu hiệu của hơi thở đốt mỡ, mà chỉ là cơ chế làm mát tự nhiên của cơ thể. Cơ thể có một trật tự rõ ràng trong việc sử dụng năng lượng. Khi bạn hoạt động, cơ thể sẽ ưu tiên dùng nguồn dễ tiêu nhất trước. Thứ nhất, glucose trong máu là năng lượng có sẵn, được dùng ngay. Thứ hai, glycogen dự trữ trong gan và cơ là dạng đường dự phòng mà cơ thể giữ lại. Thứ ba, mỡ dự trữ chỉ được sử dụng khi hai nguồn trên gần cạn kiệt. Điều này giải thích vì sao những người ăn liên tục cả ngày thường rất khó giảm mỡ. Nếu bạn nạp năng lượng quá thường xuyên, cơ thể không bao giờ có cơ hội mở kho mỡ ra vì nó luôn có glucose và glycogen sẵn để dùng. Ngược lại, khi bạn để khoảng cách giữa các bữa ăn dài hơn, ví dụ 4 đến 5 tiếng, hoặc khi bạn tập thể dục lúc bụng đói nhẹ, cơ thể bắt đầu chuyển sang chế độ đốt mỡ. Nhưng hiệu quả giảm mỡ vẫn phụ thuộc chủ yếu vào tổng năng lượng tiêu hao trong ngày, phải lớn hơn năng lượng nạp vào. Đây là giai đoạn mà hơi thở đốt mỡ diễn ra mạnh nhất. Khi glucose giảm, cơ thể buộc phải lấy năng lượng từ axit béo dự trữ. Tuy nhiên, cần lưu ý rằng đói quá mức lại phản tác dụng. Khi bạn nhịn ăn quá lâu hoặc để cơ thể rơi vào tình trạng hạ đường huyết, hệ thần kinh sẽ kích hoạt chế độ bảo vệ, giảm tốc độ trao đổi chất, làm tim đập nhanh và trong nhiều trường hợp phá hủy khối cơ để lấy năng lượng thay vì dùng mỡ. Do đó,
Đói ở đây không có nghĩa là ép xác, mà là duy trì cảm giác đói nhẹ, tỉnh táo giữa các bữa ăn. Đó là trạng thái giúp cơ thể hoạt động hiệu quả, kích hoạt quá trình đốt mỡ mà không gây stress sinh lý. Trong mọi hoạt động trao đổi chất, oxy đóng vai trò như chất xúc tác bắt buộc. Không có oxy, cơ thể không thể chuyển hóa chất béo thành năng lượng. Đây là lý do vì sao những bài tập cường độ thấp, vừa phải, kéo dài thường hiệu quả hơn trong việc giảm mỡ. Khi bạn chạy chậm, đi bộ nhanh, đạp xe hay bơi ở nhịp độ ổn định, cơ thể có đủ oxy để duy trì quá trình oxy hóa chất béo, và mỗi hơi thở ra đều mang theo một phần CO2, tức là mỡ thừa. Ngược lại, khi bạn tập ở cường độ quá cao, thở gấp, tim đập nhanh, cơ thể buộc phải chuyển sang đốt glucose, vì đó là nguồn năng lượng có thể tạo ra ngay cả khi thiếu oxy. Điều này không xấu, nhưng nó cho thấy không phải cứ tập càng nặng là càng đốt nhiều mỡ. Những yếu tố ảnh hưởng đến hơi thở đốt mỡ. 1. Giấc ngủ. Khi ngủ sâu, cơ thể điều hòa các hormone như insulin, leptin và cortisol, những yếu tố kiểm soát quá trình trao đổi chất và lưu trữ mỡ. Ngủ không đủ làm rối loạn hormone này, khiến cơ thể ưu tiên tích mỡ thay vì đốt mỡ. 2. Stress. Căng thẳng làm tăng cortisol, hormone, khiến cơ thể giữ năng lượng dự trữ và khó phân giải mỡ. Vì vậy, các bài tập thở sâu, thiền hoặc yoga giúp thư giãn, giảm stress, qua đó gián tiếp hỗ trợ quá trình chuyển hóa năng lượng và oxy hóa mỡ một cách tự nhiên. 3. Hít thở đúng cách. Thở sâu, đặc biệt là hít bằng mũi, thở chậm qua miệng, giúp tăng lượng oxy vào máu, cải thiện hiệu quả trao đổi chất. Những bài tập thở kiểu box breathing hay 4-7-8 không trực tiếp đốt mỡ, nhưng giúp cơ thể sử dụng oxy hiệu quả hơn trong quá trình vận động và phục hồi. 4. Chế độ ăn uống. Giảm lượng đường tinh luyện và thực phẩm chế biến sẵn giúp hạn chế tình trạng tăng insulin đột ngột, yếu tố khiến cơ thể tích mỡ. Kết hợp nguồn protein và chất béo lành mạnh sẽ giúp duy trì cảm giác no, ổn định năng lượng, hỗ trợ cơ thể chuyển dần sang trạng thái đốt mỡ. Trong nghiên cứu của Ruben Meerman và Andrew Brown, nhóm khoa học đã tính toán chính xác quá trình giảm 10 kg mỡ sẽ diễn ra như thế nào. 8.4 kg mỡ bị oxy hóa thành CO2 rời khỏi cơ thể qua hơi thở. 1.6 kg còn lại biến thành nước, thải ra qua mồ hôi, nước tiểu hoặc hơi thở âm. Kết quả này xác nhận rằng khi cơ thể thật sự oxy hóa mỡ để tạo năng lượng, phần lớn khối lượng mỡ bị thải ra qua phổi dưới dạng CO2 chứ không qua da hay bàng quang như nhiều người lầm tưởng. Điều đó cũng giải thích vì sao việc tăng cường hoạt động hô hấp đều đặn, liên tục, kết hợp vận động phù hợp và ăn uống cân bằng chính là nền tảng thực sự của quá trình giảm mỡ bền vững. Giảm mỡ không phải là hành trình khổ sở hay ép xác. Đó là hành trình bạn hiểu đúng về cơ thể mình để hợp tác với nó. Không cần tập đến kiệt sức, không cần nhịn ăn đến mệt mỏi. Điều bạn cần là sự kiên nhẫn và nhận thức rằng cơ thể luôn làm việc âm thầm vì bạn. Mỗi bước đi, mỗi hơi thở sâu, mỗi giấc ngủ chất lượng đều là những phần trong phép toán cân bằng năng lượng tinh tế mà cơ thể tự tính toán từng giây. Nếu bạn thấy video này hữu ích, hãy nhấn like, đăng ký kênh và chia sẻ cho người thân để nhiều người hiểu đúng hơn về sức khỏe và tránh những sai lầm đáng tiếc trong sinh hoạt hàng ngày. Mỗi lượt chia sẻ của bạn không chỉ giúp lan tỏa kiến thức y học chính xác mà còn là động lực để tôi tiếp tục làm những video khoa học, dễ hiểu và gần gũi hơn với cộng đồng. Nội dung trong video này chỉ mang tính chất cung cấp thông tin và giáo dục sức khỏe cộng đồng, không thay thế cho chẩn đoán hay điều trị y khoa. Nếu bạn đang gặp vấn đề sức khỏe cụ thể, hãy trao đổi trực tiếp với bác sĩ hoặc chuyên gia y tế để được tư vấn cá nhân hóa.